trực tiếp cho bác Nguyễn Hữu Tấn. Rồi, điện áp bây giờ đang là 228V các bác nhé. Đây ạ. Rồi, như rút kinh nghiệm hôm trước không làm đầu cốt nữa, đầu cốt bắt rất là lâu, mà hôm nay em sẽ thay hết toàn bộ bằng kẹp, kẹp rất là nhanh các bác. Để kiểm tra số lượng lớn nọc thì mình phải làm cách là nhanh nhất thôi. Đó, các bác thấy này. Đó thôi, nọc. Em cắm lại cái tích. Rồi, ok. Các bác nhìn nhá, nhìn em bật này. Máy không kêu một tí gì nhá. Rồi anh Tấn nhá. Anh Nguyễn Hữu Tấn. Rồi, sản phẩm của anh vẫn còn rất là tốt anh nhé. Rồi, ok, anh yên tâm sử dụng anh nhé. Này. Đó, không có một tiếng ồn gì anh nhé. Rồi, ok. Và đây ở nhà các bác thì các bác lên nối đất cho em nhé. Em khuyên các bác nối đất nhé. Còn ở đây em test nhanh thì em sẽ không dùng đến dây nối đất. Cắm chặt quá nên khó rút. Ok. Đó. Đó là em vừa test xong con nọc của anh Nguyễn Hữu Tấn ở Phú Thọ. Rồi, ok. Với hàng Mexico này thì mấy ngày hôm trước anh em đã biết là nhà em bán ra rất là nhiều rồi, đúng không ạ? Và bây giờ hàng đang trên đường tới tay anh em đó. Đó, hôm trước nhà em là 40A, con này là 30A các bác nhé. Con này của mình cũng của Mexico nhưng con này 30A, và hôm trước em bán đấy là 40A các bác nhé. Cách đây vài hôm đấy. Vâng, ok. Vậy là xong con nọc của bác Nguyễn Hữu Tấn nhé. Rồi, ok. Đó, anh em ạ, mua hàng là phải được như thế vậy đâu. Anh em mua hàng yêu cầu người bán hàng chứng minh cho anh em được là lọc của anh em còn tốt như thế, và người ta dám nhận lại hàng khi mà hàng lỗi, khi mà có yêu cầu kiểm tra các bác nhé. Chứ mà mua lọc mà mua của những anh em mà đã nói là đã test cái gì ở dòng điện rất là tĩnh thì các anh em khuyên các bác là đừng lên tin, mà hãy tin vào những cái gì mà người ta làm được, chứ đừng tin vào những cái gì người ta nói các bạn. Rồi, ok. Và bây giờ là cái phần khui nọc các bác nhé. Rồi, ok. Nô lọc lần này vẫn là lỗ lọc Osaka các bác nhé. Hàng thì cũng khá là đẹp đây. Đây các bác này. Có mặt sau của nó thì nó là nắp máy, thì nó có bẩn như thế này thôi, có những vết chày như thế này. Còn mặt trên rất là đẹp này các bác này. Đó, đó các bác thấy. Rồi, ok. Và đây để test ngay con này luôn. Nọc Osaka này thì rất nhiều anh em đã được sở hữu rồi, tại vì hai lô hàng lần trước đều là lô Osaka này cả. Rồi, ok. Hiện ra này. Đó, các bác dùng kẹp này, kẹp rất là nhanh, đỡ mất thời gian tháo ốc như ngày trước. Ok, điện vào. Rồi, vậy là đã kết nối xong. Rồi các bác nhé, máy đang bật này. Vướng quá. Đây các bác này, nọc sống các bác nhé, con này sống nhé, con này còn rất là tốt, máy không kêu nha các bác nhé. Rồi, quay xa một tí cho anh em, tại vì để máy như thế này thì nó lại bị khuất mất cái đồng hồ này này. Đó, khi mà em vặn đó.
Rồi ok, con này còn rất là tốt bác nhé. Rồi đó, hôm nay thông minh hơn rồi, dùng cái kẹp này rồi, không dùng đầu cốt nhưng ngày trước ngồi test lâu ơi là lâu, bây giờ thì test rất là nhanh thôi. Đó, con nọc này thì sẽ có miếng mica chắn để bảo vệ mấy cái đầu ốc này nhé, rất là an toàn các bác nhé. Và khi mà gửi hàng đi cho các bác thì nhà em sẽ gửi kèm cho các bác các đầu cốt để về, các bác chỉ cần bấm dây vào là xong thôi, đưa dây vào và bấm kìm lại là xong. Để đây em nắp lại. Giờ đang có một tay nên là hơi khó làm. Rồi test tiếp đến con thứ hai các bác nhé. Đấy các bác, cái mặt sau của nó thì nó có hơi bẩn và có chảy xước như thế này, nhưng mà mặt đằng trước thì rất là đẹp các bác nhé. Bên kia báo về cho em là có 2 loại đấy chứ không phải một loại đâu, không phải một loại Osaka này đâu. Lát em khui thùng kia ra xem. Có cả hàng TDK đó. Các bác nhớ dùm em nhé, 1 2 3 là vào và 4 5 6 là ra. Hoặc là các bác có thể nhìn thấy đây, các bác nhìn thấy đây có chữ in này là vào, out là ra này, và cạnh chân số 1 là có ký hiệu này là tiếp địa các bác nhé. Đó. Rồi tắt nạp đi, pin điện này 228V các bác nhé, bật máy này. Rồi lọc vẫn còn tốt các bác nhé. Đó. Rồi ok, các bác mua hàng nhà em thì các bác yên tâm điều đó, và tất cả các sản phẩm nhà nhà em gửi đi thì đều được test các bác nhé. Rồi ok, thùng này 3 thùng lớn này chắc chắn là sẽ là Osaka rồi. Và đánh khui thùng nhỏ này xem là hàng gì đây. Nói đùa các bác vậy thôi chứ em biết hàng gì rồi, nhập mà lại không biết thì sao mà dám nhập, đúng không các bác? Dù là mối hàng tin tưởng đến đâu thì tin tưởng chứ, đúng không? Mình vẫn phải biết được là mình nhập cái gì. Nè các bác nhìn này. Đó, các bác thấy không ạ? Đóng chặt thế. Ây da, các bác đợi một chút nhé. Ôi dào ơi, không nhấc lên được nữa. Chặt cái trò. Rồi ok, lấy lên được rồi đây các bác. Nó kẹp vào nhau chặt quá đấy, các bác thấy. Wash filter. Nâu TDK này cái này thì rất là ok rồi này các bác này, có lắp bảo vệ này. Rồi em chỉ cắt cái ni lông này. Rồi ok các bác. Đó, rất là to, nặng nha các bác nhá, 20A này rất là nặng. Chút xíu nữa con này rất là đẹp các bác nhé. Các bác mua hàng nhà em thì yên tâm một điều là khi mà nhà em sẽ COD toàn quốc tất cả các mặt hàng nọc, COD hết. Anh em nào, rất nhiều anh em nào hỏi có phải cọc, có phải chuyển khoản trước hay không. Nhiều anh em hỏi ý là chuyển khoản trước nhưng mà nhà em nói không. Các bác về các bác cứ kiểm tra đi,
cứ kiểm tra đúng hàng các bác đặt, đúng model các bác đặt, đúng sản phẩm các bác đặt thì các bác hãy nhận. Mình làm ăn thì hướng tới cái lâu dài mà các bác, không phải hướng tới cái trước mắt. Nên là cái chuyện mà nhận hàng trả tiền COD thì là chuyện quá bình thường thôi. Cái này là keo này, keo này nó giữ cái viền trắng này để tránh cọ vào vỏ này. Các bác thấy đẹp không ạ? Cực kỳ đẹp các bác nhé. Rồi ok, đều là lọc 3 pha cả. Rồi, và bây giờ em sẽ cấp điện vào và kiểm tra xem là nô lọc này sẽ ra chất lượng như thế nào. Rồi, với con lọc này thì tiếp địa ở đâu các bác? Tiếp địa toàn bộ trên thân vỏ các bác nhé. Thân vỏ máy này là đều là tiếp địa hết. Nên là khi mà sử dụng thì các bác phải nối vào những con đai ốc 4 quanh này các bác nhé. Rồi ok. Rồi các bác này, cực kỳ tốt các bác nhé. Rồi ok. Đó. Và để em giới thiệu thêm về con lọc TDK này. Với hãng TDK thì anh em cũng không xa lạ gì nữa rồi, đúng không ạ? Người ta làm rất nhiều về lọc điện. Và với con lọc này thì có một hộp bảo vệ như thế này thì rất an toàn cho các bác khi chơi. Nhiều bác thì cũng lo ngại về cái chuyện mà khi sử dụng thì những cái đầu nó thò ra điện đó thì nguy hiểm. Nhưng mà đây với con lọc này thì nó sẽ có một cái nắp này bảo vệ cho anh em này. Đó, nhìn rất là đẹp và rất là an toàn các bác nhé. Với con lọc Ozaka thì nó có miếng mica ở đây rồi, nó có miếng mica này đậy lên, nắp lên mấy cái đầu ốc này thì cũng rất là an toàn các bác nhé. Rất là an toàn chứ không giống như mấy con Tokin ngày trước, giống mấy con Tokin mà nó thò có mấy cái đầu ra thế này thì thực sự với các bác là nó cũng hơi nguy hiểm. Đó. Và nó thò đầu ra này thì khi mà anh em mình thi công thì nó cũng hơi khó, lắp thì nó hơi khó, cuốn băng keo thì nó xấu. Còn như thế này thì anh em mình đưa đầu cốt vào, bấm đầu cốt vào siết ốc và nắp cái này vào, nắp vào, đưa dây ra sử dụng, thế là ok, quá đẹp các bác nhé. Ở đây đó, nhà em về một nô model như thế nào là toàn bộ model như vậy chứ không có sàng trẻ thế này một ít thế kia một ít đâu. Và sẽ test này thì bà xã em cũng test được, em chỉ cho test được thôi. Nên là đôi khi những lúc mình không ở nhà thì bà xã em ở nhà và sẽ test rồi đóng hàng rồi gửi cho các bác. Mà hàng này đóng rất là nhanh thôi, không có gì cả. Mình mua cái thùng có sẵn của bưu điện đây rồi này. Đó, mua thùng có sẵn đây rồi. Về chỉ việc gấp vào và bỏ hàng vào, để dán băng keo lại, dán địa chỉ lên và cho đi thôi. Đó, rất là nhanh các bác nhé. Đó. Rồi anh em nào quan tâm tới hai sản phẩm này thì alo cho em, số điện thoại trên màn hình các bác nhé. Với nhà em thì các bác không cần đặt cọc, chỉ cần các bác uy tín và nhà em làm ăn uy tín, thế là ok, hai bên uy tín là ok rồi. Trước hết là nhà em uy tín, sau lại thì cũng mong các bác uy tín với nhà em, là có trách nhiệm với lời nói của mình. Đúng không? Em không thể bắt ai mua hàng nhà em được, đúng không? Các bác cũng thế, các bác không mua em không thể ép các bác mua được, đúng không?
Nhưng mà khi mà đã alo cho em để mà đặt hàng thì cũng mong anh em là có trách nhiệm với lời nói của mình. Đó. Nhà em thì cái chuyện bom hàng thì rất là ít thôi, nhưng mà em vẫn cứ nhắc lại anh em cái lời đó. Tại vì khi mà mình không muốn phụ một lòng ai thì cũng không ai, thì bản thân mình cũng không muốn ai phụ mình đâu. Vâng nhá, đây hàng rất là đẹp này, các bác thấy không ạ? Hàng tuyển chọn cực kỳ đẹp luôn các bác nhé. Đó. Và với dòng tải 20A thì anh em đừng lo là cái chuyện mà dàn nhà mình có đủ hay không các bác nhé. Em bao hết cho các bác dùng luôn, tất cả lọc. Và lần này lọc nhà em gửi đi sẽ dán tem các bác nhé. Thì những thời gian vừa rồi thì tem thực sự với các bác là tem nó hết chứ không phải là không dán đâu. Và những cái con là nhà em bán ra em đều biết cả, model nào em đều biết cả. Tại vì nhà em bán model nào là bán nguyên một nô, mấy chục con, cả trăm con như vậy, chứ không phải bán 1-2 con, nên là sẽ nhớ hết cái sản phẩm nhà mình bán ra. Đó. Và tất cả nọc đều được bảo hành 3 năm các bác nhé. Ví dụ các bác dùng 1 năm mà các bác thấy là không yên tâm, là không biết là, và đang nghi ngờ là không biết là nọc nó còn sống hay là chết rồi, thời gian dài như vậy không biết nó còn sống hay đã chết rồi, thì các bác cứ alo cho em, lấy địa chỉ và gửi hàng lại cho em sẽ test kiểm tra cho các bác nhé. Đấy các bác thấy ấy. Và một lát nữa em sẽ test để cân đối xem nào tỷ lệ sống chết như thế nào thì sẽ có giá chuẩn nhất. Giá cũng có dao động các bác nhé, giá cũng có dao động tùy theo cái tỷ lệ sống chết của nọc các bác ạ. Nếu mà nọc chết cái nô này, ví dụ 100 con mà nó chết ít thì giá nó sẽ bình ổn, còn mà nó chết nhiều quá thì bắt buộc là bọn em phải nâng lên chút đỉnh, nhưng mà nâng lên không nhiều đâu các bác, 5-10 nghìn một con thôi. Rồi vậy nhé, xin chào, hẹn gặp lại anh em. Đó, hiện tại lọc thì sẽ có 2 sản phẩm như vậy các bác nhé, 30A và 20A. 30A thì của Okaja và 20A thì của TDK các bác nhé. TDK thì số lượng ít hơn các bác nhé. Đây, TDK thì chỉ có 1 thùng này thôi, còn Okada thì sẽ có 3 thùng. Đó. Rồi anh em nào quan tâm đến sản phẩm thì alo cho nhà em nhé. Em gửi hàng toàn quốc, nhận hàng các bác kiểm tra và trả tiền. Và khi gửi hàng đi thì nhà em sẽ gửi kèm cho các bác các đầu code để các bác tiện trong lắp đặt các bác nhé, và hướng dẫn các bác lắp đặt, đấu nối. Rồi, và anh em nào muốn biết thêm nhiều thông tin hơn, nhiều chi tiết hơn và nhiều cách đấu nối hơn thì alo trực tiếp cho em các bác nhé. Rồi, với lọc 3 pha thì anh em mình sẽ lắp được rất là nhiều đấy, sẽ lắp được rất là nhiều, tận dụng được rất là nhiều các bác nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại anh em.